Buồn lắm, giờ không biết nói gì cho hay. Giờ nói về khuôn mặt, tại sao mình xấu như thế này. Ra đường muốn yêu người ta, nhìn mặt mình xấu quá, sao cô gái được. Nhiều khi mình thấy người ta mình ngại rồi, cua sao được, chán nữa.